Sẵn sàng rồi chưa? Bây giờ mình sẽ chuẩn bị bắt đầu. 3, 2, 1, bắt đầu. Tâm thì sẽ nghe được tiếng hơi nhỏ hơn một chút xíu. Anh nghĩ là Tâm có thể mở điện thoại của Tâm luôn để hoặc là cái thiết bị nào đó mình xem cùng, có thể delay một chút xíu thôi nhưng mà ít ra là nó cũng works. Anh sẽ pause lại để chúng ta sẽ cùng bình luận về cái đoạn đó. Đồng ý không? Bây giờ lại không nghe được tiếng em rồi đó Tâm. Em đang xem điện thoại nè. Rồi, ok. Dạ, ok. Rồi, ok. Mình tiếp tục nha. Hello, our dear passengers. This is the pre-boarding announcement for Flight 21 IFO from Ho Chi Minh, Vietnam to Canberra, Australia. We are now inviting those passengers with small children and any passengers requiring special assistance to begin boarding at this time. Please have your boarding pass and identification ready. Boarding will begin in approximately 5 minutes' time. Thank you. Phoebe, hurry up. Otherwise, we'll be late for the show. Đó. Thì chậm hơn chút xíu nhưng mà không sao đúng không? Đừng nhanh cả đời. Cũng được. Rồi em thấy chưa? Đó, em có nhớ cái cảm giác ở sân bay không? Mình đi máy bay không Tâm? Dạ, hồi nãy tự nhiên thấy cái máy bay cái tự nhiên bị nhớ anh. Công nhận luôn á. Cái lần gần nhất mà em bay là lần nào? Đâu mà nói chắc là tháng nhớ được luôn á. Anh bay lần gần nhất là hồi tháng 3, cuối tháng 3 đầu tháng 4. Đó, lần đó về thăm nhà và đến tận bây giờ cũng chưa về thăm nhà nữa. Ở nhà chỉ sợ. Em là thực sự là em không nhớ đâu, hình như là thực sự là em không nhớ được luôn á, tại vì Tết này em cũng đâu có được về quê đâu. Tết này đáng lẽ là về Nha Trang, xong rồi cuối cùng là đến Sài Gòn. Không nhớ được là cuối cùng bay là khi nào. Thôi mình đều hy vọng là sẽ có những cái giải pháp trong tương lai thôi. Còn bây giờ thì chúng ta phải sống cho hiện tại trước. Chắc là Phoebe cũng rất là hồi hộp để khám phá cái điểm đến này trong một cái chuyến bay ảo trong cái thời giãn cách này. Và mời các bạn hãy cùng với Thảo Tâm và chúng tôi cùng đi du lịch đến Canberra ha. I have 3 clues about this city. The city name means meeting place in the local indigenous language. It is home to one of the best universities in the world, and it is the country's largest inland city, and also known as the bush capital, because of its open green spaces and natural grounds. That already sounds very, very beautiful and desirable. Công nhận nhìn mặt bà Phoebe, bà nhớ những chuyến bay mà thấy mình cũng nhớ những chuyến bay. Và ở tập này thì chúng ta sẽ gặp gỡ với 2 vị khách mời. Và vị khách mời đầu tiên là một nhân vật rất là hay nha, đã từng là cục trưởng và là một trong những người Việt Nam đầu tiên đến Australia để du học, và ông cũng đã tạo điều kiện cho rất là nhiều những cái bạn học sinh Việt Nam trở thành du học sinh ở tại Úc. Chúng ta sẽ cùng tiếp tục cùng với câu chuyện của nhân vật khách mời đầu tiên. Dr. Bang, hello, welcome. Hello. So great to have you. Hello. Your experience started way back in the 1990s, right? And Canberra was one of the first places in Australia that offered help to Vietnamese English teachers. Can you tell us a little bit more about that? 1990s was a very interesting time. Well, yes, I went to study for a master's degree at the University of Canberra in 1990. But it was way back, back in 1984, when Australia started to provide assistance to Vietnam, official assistance to Vietnam
starting with a very big project for English language training for Vietnam, training, providing English to government officials and English teachers. So from 1985, the first batch of Vietnamese teachers was sent to Canberra to study. And then 8 years later, and then the project went on for about 8 years with Canberra University. That's wonderful. Now you've been back to Canberra several times, and you know, very recently as well. So you know, how has the city evolved or changed in your eyes? Well, you know, 1990 and more than 20 years now, yeah. 30 years, yeah, maybe 30 years. But the city has grown, I'm sure. When I came back, in the last time I went back there was in 2017. I could see more buildings, some high-rise buildings, and there are more people certainly, more traffic. But it's still a quiet city and still a very peaceful city. Canberra has maintained the reputation of a beautiful and peaceful city. A lot of trees, and especially the universities there in Canberra. You know, there are two universities, the ANH and the Canberra Uni, and they have grown up with more faculties, better facilities, and better conditions for the students. Yes, the city has evolved in a very positive way to serve the population of the city, also to serve the international population of students coming to study in Canberra. Hi. Rồi, vừa rồi là cái khách mời đầu tiên của chúng ta, đúng không? Chúng ta có thể thấy là khách mời của chúng ta cũng đã chia sẻ cho chúng ta về Canberra là một trong những cái thủ đô rất là yên bình trên thế giới. Và tôi cũng rất là tò mò được gặp gỡ một người thứ hai, cũng là một người, nếu như các bạn nghĩ là du học chỉ dành cho những con nhà người ta thôi thì bạn hoàn toàn sai nha. Đây là câu chuyện tiếp theo của tụi mình sẽ kể với các bạn ngay sau đây. IFO fans, welcome back to IFO Nightly Show. In this next section of the talk, we're going to be meeting a loved professor by many. He is a son of BauTÚI province, and he came to Australia, has lived there for, I believe, 21 years now, and he's currently the Associate Professor of Marketing, as well as the Associate Dean of Advancement Engagement at the Australian National University. It's a wonderful university. You'll get to hear more. Hello everybody, my name is TÜ I am from BauTÚI BauTÚI. I am currently an Associate Professor in Marketing and an Associate Dean in the College of Business and Economics at the Australian National University in Canberra. Today I'm looking forward to sharing my experience with Vietnamese students about Australian education, Canberra City, and what the Australian National University has to offer. Stay tuned and I hope you enjoy the show. So Dr. Vinh, you know, I see in your home, I see a couple of art behind you, and I see some flowers. Tell us a little bit about that. Oh yeah, so here you see the sort of the printout of a photo that I took several years ago. It was taken during sunset at Uluru, also known as Ayers Rock. Uluru is often referred to as the heart of the red centre of Australia, and it is one of Australia's most recognizable landmarks. So, Dr. Vinh, you've been in Canberra for 11 years. And before that, you were in Adelaide. And before that, you were in Ho Chi Minh City. And before that, you were in BauTÚI, right? So tell us a little bit about, you know, this transition from BauTÚI to Ho Chi Minh City to Australia. Yeah, no, it's been certainly a long journey to where I am today. And I have a lot to be grateful for. So I was born in BauTÚI. My parents, you can see in the photo on the wall there, my parents are still living in BauTÚI today, and I actually haven't seen them for a while. Follow the completion of my high school studies at BauTÚI High School for gifted students
trường Trung học phổ thông chuyên Bến Tre, and a I year love that he printed out studying photos. at Foreign That's so Trade cute. University, Yeah, That's that so is Hồ Chí Minh really City so cute. I campus, love that, and trường Đại học I Ngoại love to thương have the cơ sở 2 collection of tại thành phố Hồ memories Chí in Minh. my I home then where I won can feel very a cozy to scholarship look at. to study the Bachelor of Commerce at the University of Adelaide in South Australia, where I also completed my Bachelor of Commerce honors and my PhD. So I lived in Adelaide between 2000 and 2010. So after I finished my PhD studies, I decided to move to Canberra because of a very attractive job offer to be a lecturer in the College of Business and Economics at the Australian National University, commonly referred to as the ANU. I chose ANU for its reputation as a leading university in Australia and among the top universities of the world. So I've been working at ANU and living in Canberra since July 2010. So this is actually my 12th year in Canberra. Như vậy là tụi mình đã vừa mới theo dõi một cái đoạn phần tiếp theo, đúng không? How do you think about that, Tâm? Throughout the video, I just kept on focusing on the very slight inflection of an Australian accent in the way he speaks. Right. Mình có thể nghe được cái giọng Úc rất là nhẹ thôi ở trong cái giọng nói của anh, tại vì anh có một cái accent vẫn rất là clear, nhưng mà những cái từ như là từ TÜ, very grateful, nghĩa là nó luôn có cái âm T và cái âm O mà nó hơi bẻ theo chữ E ấy. Nó rất là Úc, nó rất là đáng yêu. Ủa? Nhớ giọng Úc vô cùng. Nhớ giọng Úc quá đúng không? Lâu lắm rồi cũng không đi rồi, đúng không? Rồi em chưa quay lại Úc, nhưng mà em chưa được quay lại kể từ khi mà em về. Đó mà thêm buồn, đúng không? Nhưng mà cái câu chuyện của anh Vinh Lữ là một cái câu chuyện rất là hay đó Tâm. Cái câu chuyện này nó cũng cho ta thấy là có rất là nhiều những cái nhân vật cũng đang cố gắng đang làm những cái điều gì đó tốt đẹp và ý nghĩa đối với Việt Nam, đúng không nào? Dạ vâng. Em cảm thấy là thì ra là mỗi người mà cứ làm thật là tốt phần của mình thôi là cũng là đang xây dựng cho những điều tốt đẹp xung quanh rồi. Cho nên là it's very cool how nó rất là hay khi mà anh kiểu có thể toàn tâm toàn ý đi theo cái đam mê. Đúng rồi, mà tự nhiên học giỏi từ một người học ở một cái trường ở Bến Tre thôi, sau đó là có học bổng đi sang Úc học bachelor degree and then master degree and then doctoral degree, và sau đó thì thành lecturer ở cái trường đó rồi trở thành dean luôn á, là trưởng khoa luôn. Quá hay đúng không? Đó là những cái câu chuyện rất đáng tự hào. Mình thấy có bạn Vân Min đã comment là tự hào người Việt Nam ở nước ngoài quá, ước mơ cố gắng đi du học, là chia sẻ của bạn Rowan ở trên YouTube. Bạn Võ Thị Yến Nhi yêu Thảo Tâm quá, thích Thảo Tâm giảm ăn. Trời, em nhiều fan lắm, chị anh cũng có nhiều fan như em. Thôi hãy dẹp cái show này là fan lắm rồi. Nhưng mà em cũng muốn nói thêm một chút là thiệt ra là giống như hồi nãy lúc mà em nói từ cái phần trước luôn là em sẽ không thể nào tưởng tượng được cái chuyện đi nước ngoài, đi gọi là xuất ngoại để đi du học 10 năm về trước, tại vì thực sự là 10-20 năm về trước, tại vì cái thời điểm đó về mặt giao thương, về mặt du lịch thì nó không hoàn toàn là nó không dễ dàng và nó không gợi mở như là bây giờ đâu. Mà bây giờ mình đã cảm thấy chuyện đi du học là một cái cũng là một cái uphill battle, cũng là đã khó khăn rồi, tại vì mình cần rất là nhiều cái chuẩn bị về mặt hồ sơ, về mặt kỹ năng và cả những cái khả năng mình phải chứng tỏ được với lại bên phía trường kia thì người ta mới nhận mình. Ấy thì mà hồi đó là cái thời cha chú mình là mọi người đã rất là xông pha mở đường cho con cháu sau này được đi du học rất là nhiều, và em cảm thấy điều rất là đáng tự hào. Rồi em dùng từ hay quá Tâm, xông pha mở đường cho con cháu mình đi du học. Theo như thông tin mình đang đọc được ở đây là còn làm trưởng khoa luôn, quá giỏi, mà trường ANU là một trong những cái trường top của Australia luôn đó mọi người. Thôi vừa rồi thì chúng ta đã được gặp gỡ hai nhân vật rất là truyền cảm hứng. Thực ra tụi mình cũng mong muốn là có rất là nhiều những nhân vật truyền cảm hứng như vậy đến với các bạn. Hãy lắng nghe và nghe sâu hơn thì chúng ta sẽ có được một cái cú hút về tinh thần cũng như là cái động lực để cho mình có thể cố gắng hơn nữa, đúng không nào mọi người?